Mẹ mời. Trích đoạn người tình trên chiến trận 3. Chánh nguyện mời đầu, song ca cùng với chánh nguyện. Mời cả nhà cùng nghe. Người tình trên chiến trận 3. Chánh nguyện mời đầu, song ca cùng với chánh nguyện. Mời cả nhà cùng nghe. Không biết khi ta giết ông rồi có ai khóc ra ông không? Không biết. Vậy thì tôi sẽ khóc. Cô nương, tại sao? Tại vì ông là người đàn ông. Mặt tôi mà không có vẻ lắm sai hay khiếp sợ, nên tôi nghe như có một thứ tình cảm mang mang vừa nhen nhúm ở trong lòng, vừa như là tình yêu. Chúng ta có một phận riêng mình.
mỗi người một con đường. Tôi nghĩ rằng tình yêu sẽ sáng bằng tất cả, nhưng yêu kẻ thù là phản bội quê hương. Hình như tôi chưa biết tên ông Cổ Thạch Xuyên, còn cô nương A Khắc Thiên Kiều. Cổ Thạch Xuyên không biết khi rời khỏi nơi đây trong lòng ông có còn chút gì dương nhân. Còn riêng tôi, Thiên Kiều, dây nợ của nàng. Tại sao nàng không để cho ta được chết? Cổ Thạch Xuyên, ông vô tình lắm. Điện Kiều ơi, ta đã trót nguyện dâng đời chỗ quê hương chúng ta, làm sao trong trọn nỗi bình yên để nhìn màu xanh của lá, màu tươi tắm của hoa và màu mắt đẹp của nhân tình. Ca đắp chặt răng kết lìa đoạn tơ tâm sự cho vợ dùng tan tành. Hoàn cảnh hôm nay còn biết làm sao khác khi nàng xem ta như một kẻ không quen. Mai một đây vừa chiến trận ta sẽ gặp lại nhau, và biết đâu sẽ có người rục nhà, kẻ còn lại rồi sẽ cúi đầu thương tiếc, mặc cho người tình trên chiến trận chiều hôm ơi. Trời ơi, chúng ta sinh ra chỉ là những con người vô tội, tại sao chiến tranh giết chết mộng yêu luôn? Cô Thạch Xuyên, tôi muốn được nghe ông nói một lời rằng ông đã yêu tôi và còn yêu tôi mãi mãi. Tiên Kiều ơi, dù ta có nói vạn lần như thế cũng chỉ là cơn gió tỏn chung nắng hồng trên đỉnh núi mù sương nghi, rồi ngàn mây lốp lốp sẽ văng văng xua cơn nắng nhỏ ngủ triền miên công đầu dày. Cũng như tình yêu của chúng ta đã bừng lên trong phong chớp, rồi kẹp kín lạnh lùng trong giấc ngủ thiên tôi. Tiên Kiều ơi, dù ta có nói yêu em, và dù cho mai mốt này chiến tranh không còn nữa, thì em cũng trở về quê hương Mông Cổ để ta còn lại băn khoăn nhìn theo khúc bóng ngư hồng. Cổ Thạch Xuyên, ngày trước tôi nghĩ rằng tôi sẽ khổ, nào ngờ buồn bã lắm phải không em? Nhưng và bây giờ tôi đã khóc.
buồn mà chi. Làm sao nhớ nhớ hương lời buồn đời, là môi mắt phơi hồng. Góc chi hỏi ai, tình tựa như nước trôi qua cầu. Tình đã bay xa như nơi mây cuối trời. Một đời sắc xe bồ thôi đành xa cách thiên thu từ đây. Nửa chúng máu hòa rốt hồi nắng độc, dòng máu của thiên kiều đã lúc lưu trong huyết quản của thập chiến. Tình đôi ta rồi cũng đành vĩnh biệt, dòng máu này xin trả lại cho ai. Có thập chiến trọn đời cách như, dù nắng nổi hay lạnh lùng xa lạ, xin hãy giữ cho tôi những giọt máu tinh khôi nguyên vẹn ở trong người. Trả đòi phải cao gấp lên bao nhiêu, ông đừng dối xem tôi người xa lạ, đừng dối khinh tôi dù tôi là người mong cầu, đừng thù ghét tôi cho nên lắm tội tình. Đòi xong rồi trả cho tôi. À đắp tiên kiều ta sợ rằng ta không trả nổi, rồi nào sẽ nói tiếc quan kiên mà cao dời chất chồng. Nhưng ít ra ra máu của tôi và ông đã chảy chung một dòng. Hoàn toàn hưởng anh không chút tình gì với kẻ đã yêu ông. Nếu mai này đất nước có bình yên, nàng về với quê hương với cát vàng xa mà, ta sẽ nhớ mãi một người con gái nho đã dâng trọn tim yêu khi trận chiến chưa tàn. Mà tôi đã gửi trao trong từ chim tương ngầu, đòi lại hơi ấm tình yêu và hơi thở mà ông đã gây mượn của tôi sang sẻ cho người. Tôi chưa thấy tôi rồi, tôi yêu ông yêu mùa xuân đầy nắng
lòng